79 à? Đây. Trung bình cộng của hai số là 145. Tìm hai số đó, biết hiểu của hai số. Ở đây này, đây là tìm hai số khi biết tổng là hiểu, nhưng mà ở đây là con biết hiểu rồi, nó tổng thì chưa biết. Vậy thì muốn tìm tổng của con thì dựa vào trung bình cộng của hai số này. Trung bình cộng của hai số tức là lấy hai số đó cộng nhau, sau đó lấy tổng chia cho 2. Như vậy muốn tìm tổng của hai số ta lấy trung bình tổng để làm gì? Nhân mấy? Thế con phải biết rằng tổng của hai số là Nhưng mà trong này nó không có cái này.
Dạ. Con về đến đây. Con về đến đây. Rồi. Để bố mới chữa có giật của mình không?